Netizen Trung Quốc bất ngờ với thu nhập của con gái Việt Nam, tranh cãi nhau như nào? Kính chào các bạn khán giả của Netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề là "Thì xem ai lương cao nhất, trả lương cho lao động Việt, họ nói để dành tiền sang Trung Quốc thực hiện ước mơ." Video đã thu hút nhiều bình luận tranh cãi của netizen Trung Quốc. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam và hãy bày tỏ ý kiến của các bạn về netizen Trung Quốc ở phía phần bình luận. Không quên like, đăng ký theo dõi để nhận ủng hộ kênh bạn nhé. 100 triệu một tháng có thể mua được nhà đẹp ở Trung Quốc. Làm sao mua được nhà với số tiền dưới 100 triệu đồng và 30.000 tệ? Dưới 30.000 một tháng, 300.000 một năm, thu nhập này có thể mua được một căn nhà tốt ở Trung Quốc. 30.000 tệ lương cao hơn 95% dân số Trung Quốc. Thu nhập hàng tháng 30.000 tệ là hơn 99,9% người dân Trung Quốc mới đúng. 260.000, nhà rẻ hơn ở vùng Đông Bắc. Một tháng chưa đến 30.000, có người một tháng 5.000 tệ còn phải mua nhà, có rất nhiều người có 2.000 đến 3.000 một tháng. Vâng, nhiều người không đơn độc. Sai rồi, nó là hơn 99,9% thu nhập Trung Quốc. Bạn cần biết nếu trên 5.000 tệ thì đã là trên 95% rồi. Hình như mình đã đi được hơn 95% rồi nhỉ, ha ha vui quá. 100 triệu hình như là 40.000, làm sao có thể ít hơn 30.000. Không hề phóng đại chút nào, 97% cũng gần như vậy, 1.000 người chỉ có một người kiếm được 30.000 tệ, nhiều hơn là không thể. Mạnh dạn nói thu nhập hơn 99% người dân Trung Quốc. Cho nên, giá nhà đất ở Đông Bắc Trung Quốc cũng không hề rẻ. Chúng ta nói về các thành phố hạng nhất ở Đông Bắc Trung Quốc, dưới 1 triệu thì tốt nhất không nên đi, mua không được. Ở thành phố cấp 1 không mua được nhưng ở thành phố cấp 2 có thể mua, giá khoảng 2 đến 3 triệu nhân dân tệ, cần phải làm việc liên tục trong 10 năm, và bạn cần phải tiết kiệm tất cả, than ôi, mua nhà ở Trung Quốc căng thẳng lắm. Thu nhập trung bình hàng tháng ở Bắc Kinh, Thượng Hải và Quảng Châu chỉ dưới 30.000 nhân dân tệ. Liệu có bao nhiêu người ở Trung Quốc có thể đạt 2,5 vạn một tháng? Thế chấp để mua, 30.000 nhân dân tệ mỗi tháng, thanh toán hàng tháng không phải là vấn đề. Tùy theo bạn muốn mua ở đâu, bạn có thể tiết kiệm 300.000 nhân dân tệ một năm và không thể mua nó ở bất cứ đâu ngoại trừ Bắc Kinh, Thượng Hải và Quảng Châu. Bây giờ giá nhà 300.000 hoặc hàng chục nghìn ở Phật Sơn có thể giành mua được. Có nơi để mua quanh đường vành đai thứ hai Thượng Hải hoặc Bắc Kinh. Giờ ở đâu ở Trung Quốc, một ngôi nhà tốt chỉ có 300.000 nhân dân tệ và số tiền đặt cọc cũng tương đương. Có vẻ như lương của bạn khá cao. Nếu bạn có thể nhận được mức lương 30.000 nhân dân tệ một tháng và mức lương hàng năm hơn 300.000 nhân dân tệ một năm, bạn có nghĩ rằng mình có thể mua được một ngôi nhà tử tế không? Thực sự có thể mua nhà ở Trung Quốc, và nó không phải là khu đô thị hạng nhất. Nhiều người đứng sau tuyến thứ hai, thứ ba có thể mua được nhà đàng hoàng, còn có tiền mua ô tô, cuộc sống nhỏ nhoi cũng thoải mái. Bạn không để ý là anh ta nói mức lương sao, tức là không phải một mình. Lương của tôi chỉ có 2.000 một tháng. Điều tôi đang nói là người có thu nhập hàng năm 300.000 có thể mua được nhà tốt chứ không phải 300.000 để mua nhà. Vấn đề ở đây là tổng lương con gái Việt trong công ty cộng lại. Nhiều người Trung Quốc phải tìm cách mua nhà với lương 3.000 một tháng, 30.000 là nhiều lắm phải không? Nó cũng phụ thuộc vào nơi mua, ở ngoại ô Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu, Thâm Quyến hay khu vực thành thị. Bạn chưa bao giờ nghĩ về cách mọi người kiếm tiền. Người ta không nói bắt buộc phải mua nhà trong một tháng, nhưng họ nói rằng mức thu nhập này có thể mua được một căn nhà tốt. 360.000 một năm, không cần ăn uống, có thể mua được căn nhà 100 mét vuông ở Tây Song Bản Nạp. 30.000 một tháng không mua được nhà là sao? Tôi mua một căn nhà ở Thâm Quyến với giá 28.000 một tháng. 100 triệu. Có bao nhiêu người Trung Quốc đạt tiêu chuẩn này? Anh ơi, anh ở biệt thự hay trang viên, đây là lần đầu tiên em nghe nói 30.000 tệ một tháng không đủ mua nhà. Có bao nhiêu người Bắc Kinh kiếm được hơn 30.000 nhân dân tệ trên tháng? 95% người dân Trung Quốc kiếm được ít tiền hơn cô ấy. Với mức lương hàng năm 300.000, bạn chỉ có thể mua được nhà ở thành phố hạng 2 và hạng 3. Không buồn cười đâu, tôi chỉ là một ví dụ thôi, trẻ con lớn lên phải tốn 100.000 một năm để đi học. Tôi không biết mức lương của một số nhân vật nổi tiếng trên Internet ở Trung Quốc là bao nhiêu. Đồng Việt Nam rất rẻ, hình như là 1 tệ đổi hơn 3.000. Tôi không nói bậy, tôi mua một căn nhà ở thành phố hạng 2 với 28.000 nhân dân tệ một tháng để trả nợ,
không bao gồm đồ ăn, thức uống, đám cưới và những thứ linh tinh, tôi chỉ còn lại 10.000. Chỉ cần đến các thành phố khác để mua nhà và chọn bất cứ thứ gì bạn muốn. Bạn có chắc chắn nó vượt quá 95% của Trung Quốc? Bạn có đoán được có bao nhiêu chủ nhà ở Trung Quốc tính tiền thuê nhà hơn 30.000 nhân dân tệ không? Bạn giàu đến mức nào? 30.000 một tháng không đủ mua nhà sao? Bạn có phải là người giàu có trong truyền thuyết không? Hãy nhìn rõ trước khi nói nhé, đâu phải lương của một người, mà là cả ngàn đô nhiều người chia ra. Hơn 20.000 một tháng được coi là thu nhập cao ở Trung Quốc. 300.000 nhân dân tệ có thể mua được một ngôi nhà tốt ở Trung Quốc, ở những ngôi nhà tự xây ở nông thôn với diện tích khoảng 150 m² và 3 tầng, những ngôi nhà thô có giá hơn 300.000 nhân dân tệ. Tôi không thể nghĩ ra ngôi nhà tốt nào với giá 300.000 nhân dân tệ. Bạn giàu đến mức nào? 300.000 một năm không mua được nhà, ở thành phố có thể mua được căn nhà rất tốt. Netizen Trung Quốc phấn khích khi thấy con gái Việt Nam mặc áo dài truyền thống trên đất Trung Quốc như nào. Kính chào các bạn khán giả của Netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề đoán xem vẻ đẹp này đến từ đâu. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức bất ngờ và đại bộ phận netizen dưới tỷ dân đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận tranh cãi khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Gian mỹ nhân Việt Nam Ghost Food 7, hàng tá mỹ nhân dưới trướng đều được like trên Douyin. Nó cũng được phát trực tiếp trên các nền tảng khác, nhưng nội dung của chương trình phát sóng trực tiếp thì khác. Ha, tôi đã xem chúng trong 3 năm. Cưới gái Việt, anh trừ lương cũng không sao. Đã phê duyệt, đừng để họ trốn thoát. Đừng vội quay về, hãy để tôi đi và họ sẽ đưa bạn về nhà ha. Bạn không cần phải quay lại, tôi đã ở đó. Thôi nào, hoặc các bạn ấy là của người khác ha. Nếu bạn không về, bạn có tặng quà cho họ hàng ngày không? Phụ nữ không khen phụ nữ quá đẹp bao giờ, chỉ có đàn ông mới nói vậy. Đừng nghĩ tới, vợ Việt sau khi sinh trốn rất nhiều. Họ đều đã kết hôn, bạn có tin được không? Mọi thứ khác đều ổn, ngoại trừ phụ nữ xinh đẹp. Người đẹp, dáng chuẩn, quá đẹp. Làm thế nào bạn có thể tùy tiện chụp ảnh mọi người và chia sẻ những bức ảnh đó với tôi vậy? Họ đứng trước cửa nhà tôi rất lâu, nói chuyện không phải tiếng Việt. Tôi đã gặp nhiều người Việt Nam ở Quảng Châu, giọng của họ rất giống người Quảng Tây và cách phát âm của họ cũng hơi giống tiếng địa phương Quảng Tây. Chắc gần Quảng Tây, các loại giọng sẽ ảnh hưởng ít nhiều đến nhau. Về cơ bản họ biết tiếng Trung Quốc, có người học từ nhỏ, có người thực sự không biết. Bạn phải biết rằng cả thế giới đang nói tiếng Trung Quốc ha. Bạn có hiểu tiếng Việt không? Tôi không hiểu, bạn có hiểu không? Tôi không hiểu, vậy tại sao bạn lại chắc chắn rằng họ không phải từ Việt Nam? Tôi nghĩ bạn có thể nói tiếng Việt. Giữ chặt, đừng để nó đi. Đội quân 800.000 ế vợ của Quý Châu đang trên đường trở về. Cô gái áo xanh siêu xinh, cô mặc chiếc váy xanh tên là Da Chao. Sắc đẹp cũng là một mảnh da thịt mà thôi, phụ nữ các chị không phải như vậy sao? Vẻ đẹp trong tâm hồn mới là vẻ đẹp thực sự. Không cười thì xinh ơi là xinh, cười thì không xinh. Bạn xem trực tiếp chưa? Đẹp quá. Các cô gái Việt Nam, ở lại rong rang đừng quay lại. Anh em ở Quý Châu có thể giữ Hoa hậu Việt Nam ở Quý Châu để tôi gặp được không? Giúp tôi hỏi người đẹp này, mũ rơm của cô ấy có bán không? Ở Giang Tô dạo này nóng quá. Tối hỏi họ có chỗ ngủ không? Tôi sẽ thu xếp cho họ ngay, cùng lắm là tôi ngủ dưới đất. Phụ nữ Việt Nam đẹp quá, chào mừng Hoa hậu Việt Nam. Đất nước này là của nhân dân nên có hy vọng. Trung Quốc chưa bao giờ thiếu những ngôi sao nổi tiếng. Điều còn thiếu là việc phát hiện ra những ngôi sao nổi tiếng. Bảo họ đừng quay về, tôi sẽ từ sao hỏa quang ngay. Chúng tôi cũng có dân tộc Dinh ở Trung Quốc, nhưng dân số tương đối ít. Người đẹp Việt mặc áo dài. Người Việt sinh ra để nói tiếng Trung Quốc sao? Có nhiều người Dinh ở biên giới giữa Đông Hưng, Quảng Tây và Việt Nam. Người Nam Kinh ở Việt Nam, người Chang ở Quảng Tây và người Buji ở Quý Châu có thể giao tiếp dễ dàng. Cô ấy thực sự xinh đẹp. Người Dong Sinh Dinh ở Quảng Tây là những người giàu nhất tính theo đầu người và họ cũng đến từ Việt Nam. Tôi đã có vé máy bay từ Bắc Kinh về Quý Châu. Tối nay tôi có thể đến Quý Châu, bảo hai người đẹp đó đợi, tôi sẽ đến ngay.
Cô gái màu xanh nhạt là đẹp nhất, người đẹp Việt Nam có cảm thấy có thiện cảm, có dáng người rất thanh tú. Bảo họ đừng về, tôi sẽ bảo vợ tôi đánh tôi ngay. Đây là áo dài của Việt Nam, khác với sơn xám của Trung Quốc, nhưng cũng có những điểm tương đồng. Bạn hỏi họ có muốn về Việt Nam không? Giờ đã đến lúc các chàng trai quý châu của chúng ta phải làm điều gì đó, gửi lời chào đến các quý cô. Làm thế nào mà tôi cảm thấy như họ mặc đồ Trung Quốc? Áo dài Việt Nam, có đường nét đẹp. Tôi sẽ đến Việt Nam để tìm một người vợ. Chào mừng những người bạn Việt Nam đến Quý Châu.